Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh một cây hoa lan khi nó đã bị thối những chiếc lá như thế này. Khi có những cây hoa lan như thế này, các bạn đừng vội bỏ đi. Những chiếc lá này nó có chứa rất nhiều nấm và có những đốm trắng ở trên đây. Đây chính là nấm đây. Và chúng ta cần phải cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh để tránh làm ảnh hưởng đến những cây hoa lan khác. Nguyên nhân do chất trồng rất ẩm hoặc là cây hoa lan bị nhiễm nấm đã làm cho những chiếc lá này bị thối rất nhanh. Nếu các bạn không biết cách xử lý thì những cây như thế này rất khó phát triển. Nhưng trên đây vẫn còn một chiếc lá đang rất xanh và rất tốt. Chúng ta sẽ có cách hồi sinh rất dễ. Nguyên nhân là do chất trồng rất ẩm. Đây là một trong những nguyên nhân làm cho rễ bị thối và bị hư rất nhanh chóng. Chất trồng này nó chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Còn khi các bạn sử dụng thì phải biết cách. Nếu không thì chúng ta rất khó hồi sinh những cây hoa lan như thế này. Nó đã làm cho tất cả những chiếc rễ ở đây đã bị thối rất nhanh. Khi hoa lan mua về, nếu cây bị như thế này thì các bạn đừng nên bỏ đi. Sau đó hãy kiểm tra và cắt bỏ tất cả những rễ hư này ra khỏi cây. Nó đã bị thối trên những chiếc lá này rất nhiều. Và các bạn cần phải cắt ngang đây, vì ngay tại phần này nó đã bị hư. Sau đó chúng ta hãy gỡ chiếc lá này ra. Và những cây như thế này thì ngay tại phần này nó đã bị hư rất nhiều, nên các bạn cần phải loại bỏ. Những cành hoa này ngay tại phần gốc nó đã bị hư, nên các bạn không giữ lại. Và chúng ta không giữ lại được cành hoa này vì nó đã bị hư. Khi phục hồi những cây hoa lan thì các bạn cần phải làm sạch những vị trí này. Khi các bạn thấy phần này còn tươi thì chúng ta sẽ hồi sinh lại cây rất dễ. Còn đối với phần này, các bạn hãy cắt ngang đây. Và chúng ta hãy gỡ bỏ chiếc lá này ra khỏi cây.
vì nó đã bị hư hoàn toàn. Khi các bạn thấy nó còn tươi và khỏe như thế này thì chúng ta sẽ hồi sinh lại phần này rất dễ. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Và trong mọi hoàn cảnh, khi chúng ta phục hồi những cây hoa lan như thế này thì các bạn cần phải làm sạch, vì những chiếc lá này có đề kháng và sức sống rất kém so với những cây khỏe mạnh. Khi chúng ta làm sạch, nó sẽ tạo điều kiện giúp cho cây được phục hồi nhanh và dễ hơn. Với những gốc cây như thế này, nếu các bạn phục hồi nhanh thì gốc cây phải còn khỏe mạnh và tươi tốt. Nếu những gốc cây không còn được khỏe mạnh thì các bạn sẽ không thể nào phục hồi lại được. Sau đó các bạn sử dụng một cái khăn sạch và chúng ta lau lại cho thật khô. Và cách làm này tuy đơn giản nhưng nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn, khi nó chỉ còn lại một lá, nó vẫn sẽ được hồi sinh rất nhanh. Những chiếc lá này thì các bạn cần phải kiên trì. Dưới mặt lá này luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn. Nếu các bạn làm cách này thì nó sẽ làm tăng hiệu quả rất cao trong quá trình hồi sinh. Và chỉ hồi sinh được khi những chiếc lá này nó vẫn còn xanh và tươi, còn được khỏe mạnh như thế này. Và phần gốc cây này cũng vậy. Các bạn chỉ phục hồi được khi những phần này còn tươi và vết cắt còn xanh và khỏe. Với những gốc cây, khi những chiếc rễ này đã bị hư hoàn toàn thì các bạn sẽ không thể nào hồi sinh được. Các bạn chỉ cần sử dụng một thìa bột baking soda. Bột baking soda có tác dụng giúp cho những cây hoa lan không bị nấm, cây không bị nhiễm khuẩn và tăng cường quá trình phục hồi của cây rất nhanh. Dùng một thìa. Cho vào 1 lít nước. Và loại bột này rất dễ hòa tan vào nước. Các bạn hãy cho nước này vào đây. Và hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho phần này hồi sinh, sẽ không bị nấm, không bị thối, được phát triển rễ rất nhanh. Và phần gốc cây này cũng vậy. Hãy đặt vào đây. Và hãy cho nước này vào. Các bạn cũng sẽ ngâm trong 25 phút. Nó giúp cho gốc cây này được kháng khuẩn khử trùng, khi trồng lại sẽ không bị thối. Và phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà chúng ta hãy dành để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh, được khỏe mạnh. Nó giúp cho những cây hoa lan yếu được hồi sinh. Và đây là một trong những cách rất đơn giản để làm sạch bụi bẩn. Nếu hoa lan có lá bị nấm hoặc bị côn trùng
thì nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta có những chiếc lá xanh, khỏe mạnh hơn. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Các bạn nên nhớ lau ở dưới mặt lá này, vì nơi đây có rất nhiều nấm và vi khuẩn. Và chúng ta thực hiện cách làm này đều đặn thì những cây hoa lan sẽ được hồi sinh, cây phát triển rất nhanh. Và cũng cách làm này nó sẽ giúp cho những chiếc rễ được hồi sinh, cây được khỏe mạnh hơn. Những chiếc rễ mới được hình thành rất nhanh và dễ. Một cách rất đơn giản để các bạn chăm sóc những cây hoa phong lan được hồi sinh rễ tốt hơn. Và chúng ta hãy tưới vào đây. Bộ rễ sẽ được bảo vệ rất tốt. Và những cây hoa lan của các bạn sẽ được xanh và được khỏe mạnh hơn rất nhiều. Sau đó các bạn lấy ra. Và đến lúc này, bộ rễ cũng đã hấp thụ được rất nhiều dưỡng chất. Chúng ta sẽ rất yên tâm để hồi sinh lại những cây hoa lan như thế này. Các bạn nên sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn tự nhiên và là dưỡng chất hữu cơ rất tốt. Khi chúng ta muốn phục hồi hoa lan thì cách làm này luôn hiệu quả. Hãy bôi vào phần này. Nó sẽ giúp cho phần này khi hồi sinh sẽ không bị thối. Sau đó các bạn sẽ để ở nơi mát trong 1 ngày. Và phần gốc cây này cũng vậy. Chúng ta sẽ bôi vào đây. Và hãy rắc một ít vào phần lõi của cây. Và cách làm này sẽ giúp cho gốc cây khi các bạn phục hồi nó sẽ không bị nấm. Những phần cắt của rễ cũng bôi vào đây. Hãy trồng lại bằng vỏ thông khô. Các bạn cho vào rêu khô. Và không tưới nước cho cây trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, các bạn sử dụng bã cà phê. Trong quá trình sử dụng, bã cà phê chúng ta đừng bỏ đi. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, giúp hoa lan được phát triển. Các bạn hãy sử dụng 1 thìa. Cho vào 1 lít nước. Các bạn hãy lọc vỏ cặn.
Sau đó các bạn tưới nước cà phê vào gốc của cây. Và cách làm này để giúp cho gốc cây được kháng khuẩn khử trùng nhẹ, chứa rất nhiều dưỡng chất, giúp hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Để trong 25 phút. Và các bạn sử dụng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó luôn giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh, phát triển rất tốt. Và cách làm này rất hiệu quả cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Nó luôn được sạch, được khỏe mạnh hơn. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Nó giúp cho cây tăng cường trao đổi chất, được hồi sinh và phát triển rất nhanh. Khi các bạn sử dụng cách làm này trên hoa lan thì những chiếc lá bị vàng nó sẽ dần được xanh và thúc đẩy quá trình quang hợp, giúp cho những cây hoa lan phát triển rễ rất tốt. Cây được hồi sinh rất nhanh. Và hoa lan của chúng ta luôn được khỏe mạnh, xanh tốt hơn. Nó cũng giúp loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Sau đó hãy tưới vào gốc của cây. Hoặc có thể dùng nó để tưới phun sương cho cây. Và các bạn cũng nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn được xanh, được khỏe mạnh hơn. Các loại côn trùng như là nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn trên hoa lan. Hãy nhớ phun dưới mặt lá. Và nó luôn là cách để giúp cho những cây hoa lan hồi sinh rễ rất tốt. Nó giúp cho cây của các bạn được phát triển rất nhanh. Hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh với loại dinh dưỡng này. Sau đó các bạn lấy ra. Và ngày thường chúng ta chỉ dùng nước để tưới phun sương giữ ẩm cho cây. Tưới vừa đủ ẩm để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Phun sương 7 ngày một lần. Sau đó hãy đậy lại. Còn với chiếc lá này, sau một ngày, các bạn sẽ rất yên tâm để hồi sinh lại. Vì phần gốc nó đã được khô và tạo điều kiện giúp cho những chiếc lá được phát triển rất nhanh. Sử dụng một phần của chai nhựa. Và các bạn cắt giống như mình. Dùng một miếng bông mềm hút nước. Và nó có tác dụng rất tốt để giúp các bạn hồi sinh hoa lan. Và sau đó chúng ta sẽ đặt chiếc lá vào như thế này. Các bạn cho nước lọc vào. Chỉ cần kiểm tra mực nước ở đây. Nước sẽ được miếng bông mềm hút lên để giúp cho phần gốc này được giữ ẩm. Để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó giúp cho những cây hoa lan như thế này được hồi sinh, phát triển rất tốt. Sau đó các bạn sẽ đậy lại như thế này.
Và chúng ta sẽ không cần phải tưới phun sương để giữ ẩm cho cây. Vì cách làm này, độ ẩm được duy trì rất tốt và sẽ giúp cho hoa lan được hồi sinh. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên rất tốt. Khi các bạn sử dụng cách làm này, độ ẩm luôn được duy trì, thì những cây hoa lan nó sẽ được phát triển rất nhanh. Một phương pháp hiệu quả, đơn giản và rất tuyệt vời. Những chiếc rễ đã được mọc lên. Khi chúng ta sử dụng những cách làm như thế này thì tùy thuộc vào mỗi loài mà có sức sinh trưởng và phát triển đều không giống nhau. Đối với những cây hoa lan, luôn có những cây nhanh, có những cây rất chậm. Nếu các bạn kiên trì và chúng ta thực hiện vệ sinh những dụng cụ trước khi làm cho thật sạch thì kết quả sẽ rất tuyệt vời. Nó giúp cho những cây hoa lan phát triển rễ rất nhanh chóng, lá rất xanh, cứng cáp và rất khỏe mạnh. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, và trên kênh có thêm nhiều phụ đề, các bạn có thể xem thêm. Và đến giai đoạn này, chúng ta sẽ rất yên tâm để trồng lại, giúp những cây hoa lan như thế này được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Còn đối với cây hoa lan này, sau 2 tháng, nó cũng đã luôn được xanh tốt hơn, có được những chiếc rễ phát triển. Chúng ta tận dụng các loại phân hữu cơ tại nhà, và điều đặc biệt, nó rất tiết kiệm. Quá trình này đã giúp cho những chiếc rễ phát triển rất khỏe mạnh. Phân hữu cơ có ưu điểm là rất bền, giúp cây phát triển bền vững theo thời gian. Giai đoạn này, các bạn hãy trồng lại cây bằng vỏ thông. Và khi mới trồng, chúng ta nên để cây ở những nơi khô ráo, thoáng mát từ 3 đến 5 ngày. Khi cây đã dần ổn định, các bạn hãy cho cây ra tập làm quen với ánh sáng bên ngoài, và ánh sáng đó là ánh sáng nhẹ, để giúp cho cây phát triển được nhanh hơn. Cho thêm một ít rêu để giúp cho cây được giữ ẩm. Và cây hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh khi trồng bằng cách này. Các bạn vẫn tiếp tục sử dụng bã cà phê, chỉ dùng 1/2 thìa, cho vào 500 ml nước. Sau đó hãy lọc bỏ cặn. Nó luôn là một nguồn dinh dưỡng hữu cơ bền vững cho những cây hoa lan và những cây trồng khác phát triển được rất nhanh. Các bạn cho một ít vào bình phun. Và chúng ta sẽ phun đều lên toàn cây hoa lan, từ thân, lá, rễ.
và nên áp dụng 14 ngày một lần. Nó giúp cho những cây hoa lan được xanh, cây nhiều rễ và phát triển rất khỏe mạnh. Đậy những chiếc rễ này lại để giúp cho cây được phát triển nhanh hơn. Vì đây là những chiếc rễ non. Cây hoa lan này cũng vậy. Các bạn thực hiện 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho cây phát triển rất tốt. Luôn có nhiều cách làm. Các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Hy vọng với cách rất dễ này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều để hoa lan phát triển nhanh và khỏe hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công